Bạn đang theo dõi podcast Happy Parenting cùng Hà Vũ, thạc sĩ sư phạm giáo dục tại Đức, chuyên gia tư vấn giáo dục và khai vấn cho phụ huynh, chia sẻ kinh nghiệm và các phương pháp để có thêm nhiều hạnh phúc trong cuộc sống và trong dạy con. Các bạn thân mến, trong podcast về 9 chỉ dẫn giúp dạy con dùng smartphone hiểu biết và thông minh trên kênh YouTube Hà Vũ, tôi đã chia sẻ những cách thức cơ bản về việc làm thế nào để có thể giúp con tự chủ, không bị phụ thuộc vào smartphone và các phương tiện media như TV, game mà bạn có thể xem lại đường link bên dưới. Nhưng nếu bạn chưa kịp áp dụng cách thức nào mà con đã mê smartphone, đã đang dùng các thiết bị điện tử quá nhiều rồi, thì có thể làm gì để giúp con thoát ra khỏi tình trạng này? Và trong podcast ngày hôm nay, tôi sẽ chia sẻ 3 nguyên lý cơ bản để bạn từng bước giúp con cai nghiện media như TV, game và smartphone một cách thành công. Nguyên tắc thứ nhất, tạo khoảng cách. Chắc hẳn các bạn ít nhiều đã từng có trải nghiệm về việc bình thường con không thích ăn trái cây. Nếu cứ để trong tủ lạnh, để ở trong bếp và giục con ăn thì có thể là con sẽ không động tới. Nhưng nếu như bạn gọt sẵn và để ra đĩa, để lên trên bàn thì có lẽ là con sẽ ăn rất là ngon lành. Có nghĩa là những cái gì ở gần tầm mắt, tầm tay và có sự mời mọc thì sẽ khiến trẻ dễ bị thu hút và dễ bị dụ hơn. Thế thì với smartphone hay điện tử cũng tương tự như vậy. Bạn hãy xem các thiết bị điện tử, smartphone có đang ở gần tầm mắt, tầm tay của con, có đang mời mọc con dùng chúng như đĩa trái cây bạn đã gọt sẵn hay không. Các thiết bị đó có thường xuyên ở trong túi áo, túi quần, hay là đeo ở trước cổ, hay là ở ngay đầu giường, hay ngay ở trên bàn học, ở ngay trong phòng của con hay không. Bởi với sự gần gặn như vậy, con bạn sẽ khó lòng từ chối, khó lòng kìm nén bản thân cho dù nhiều khi chúng thực sự không muốn và có ý định sẽ dùng ít hơn. Ngay cả với người lớn, cho dù sắt đá đến chừng nào thì với sự tiện lợi gần gũi như vậy cũng khó lòng mà chống lại được sự mời gọi. Và triết lý này các bạn có thể quan sát được ở khắp mọi nơi, ví dụ như là qua sự bố trí bày biện đồ đạc ở trong siêu thị. Đồ càng ở ngang tầm mắt và thuận tầm tay và bao phủ rộng thì khả năng khách hàng cho vào giỏ mua đồ càng cao. Và ngay ở quầy trả tiền cũng có cả những dãy đồ bé xinh để cho khách hàng trong lúc chờ thanh toán có thể tiện tay với được. Cho nên, việc cần làm để giảm khả năng và mật độ con dùng điện thoại là giảm sự tiếp xúc và nới rộng khoảng cách với các phương tiện media theo phương châm xa mặt cách lòng, sao cho các thiết bị máy móc điện tử xa tầm tay tầm nhìn của con bạn. Hay nhất là có chỗ tập kết điện thoại của cả nhà, và chỗ tập kết điện thoại có thể là ở bếp, ở phòng khách, ở trên mặt tủ hay là một giá sách nào đó. Và nếu có thể thiết lập được thói quen về đến nhà là ai cũng để điện thoại vào nơi tập kết và chỉ thực sự dùng khi cần thiết hay dùng theo thời lượng đã thống nhất với nhau, thì thực sự bạn đã đang thành công bước đầu. Nguyên tắc thứ hai đó là tạo ra rào cản và tạo sự đứt gãy. Như các bạn đã biết, các thói quen dù tốt hay xấu đều được hình thành từ sự thường xuyên và liên tục. Có nghĩa là cái gì cứ đều đặn làm hàng ngày, từng chút một, thì bộ não sẽ ghi nhớ và hình thành các nếp trên vỏ não. Độ hằn, độ lớn của các nếp trên não, sâu, nông, dài, ngắn, phụ thuộc vào sự liên tục, thường xuyên và đều đặn để trở thành một thói quen. Bởi vậy, muốn con không có thói quen dùng media, dùng điện thoại, và để hạn chế thời lượng con dùng, không bị ham mê cuốn vào thì phải cắt đứt sự đều đặn thường xuyên và liên tục hàng ngày. Có nghĩa là không nhất định phải đều đặn xem, đều đặn chơi, đều đặn dùng điện thoại hàng ngày, mà có thể thống nhất 2 hoặc 3 ngày trong tuần không dùng gì cả, hoặc là 1 ngày, gọi là ngày kiêng điện thoại. Ở châu Âu, trong những ngày tháng 4 này là thời gian Fasten, có nghĩa là thời gian ăn kiêng, thời gian nhịn ăn với nhiều người, đặc biệt là với những người theo đạo. Và nhiều người nếu như mà không kiêng ăn, không nhịn ăn thì có thể làm theo cách của riêng mình, như là kiêng đồ ngọt, kiêng mua sắm hay kiêng điện thoại, hoặc kiêng cái gì đó trong một thời gian để thanh lọc cơ thể, thanh lọc thói quen và tạo đà cho một sự thay đổi. Tương tự như vậy, nếu như bạn thấy xu hướng con bắt đầu mê smartphone hay ham mê nghiện gì đó mà không có lợi thì có thể áp dụng cách thức này. Ngoài ra, tôi cũng muốn chia sẻ rằng cần phải tạo ra những rào cản nho nhỏ để hạn chế việc con dùng điện thoại, TV hay là chơi game. Như là việc con không được tự bật mở, tự dùng TV, tự ý chơi game,
mà không xin phép. Và rào cản ở đây chính là con cần phải có được sự đồng ý của bạn, hoặc là sau khi đã làm xong việc nhà, đã học bài xong, đã ra ngoài chơi, đã vận động hay đã đọc xong vài trang sách. Đó là những cái rào cản nho nhỏ nhưng lại có những tác dụng rất là hiệu quả. Có thể là ban đầu con bạn sẽ khó chịu, sẽ bực bội và dẫn đến căng thẳng xung đột đối đầu với bạn vì đột nhiên ham mê của mình không được thỏa mãn, không được như ý. Nhưng mà chỉ cần bạn vững tin vào những gì mình làm sẽ mang lại điều gì đó tốt đẹp cho con và kiên định thực hiện, bạn sẽ giúp con lấy lại được khả năng kiểm soát ham muốn ở bản thân và dần hiểu rằng thực sự nếu không dùng smartphone thì con cũng không bỏ lỡ một điều gì quan trọng cả. Nguyên tắc thứ 3 đó là hoán đổi, bù đắp và lấp đầy. Theo hai cách vừa rồi thì chúng ta đang dần mang hết điện thoại, tivi, điện tử và game ra khỏi phòng của con, tách xa chúng ra khỏi con mình, lại giới hạn thời gian, không cho con dùng chúng thường xuyên và liên tục. Vậy bạn có nghĩ rằng chúng ta cần phải làm một cái gì đó hay không để lấp vào cái khoảng trống này, chứ không thể để con ngồi đó với sự trống rỗng, hụt hẫng và rồi lại nhớ về cảm giác được dùng thoải mái trước đây? Có lẽ bạn cũng đã từng nghe đến phương thức hoán đổi khi dạy trẻ. Giả sử một em bé đang cầm trên tay một đồng xu nhỏ và có thể sẽ bỏ vào miệng, thì cách tốt nhất để lấy lại được đồng xu đó là gì? Đó là hoán đổi nó với món đồ mà em bé thích. Và đương nhiên là khi đó chúng ta phải thực sự bình tĩnh, chứ không được hoảng sợ la hét hay giật đồng xu một cách vội vã ra khỏi tay trẻ. Thì tương tự như vậy ở đây, bạn cũng hoán đổi, thay thế, lấp đầy khoảng thời gian trống, bù đắp lại bằng các hoạt động có ý nghĩa và lành mạnh hơn. Đó có thể là vận động chạy nhảy, chơi một môn thể thao, giúp việc nhà, tham gia dự án hay hoạt động ngoại khóa nào đó. Đó là 3 nguyên lý cơ bản để bạn từng bước giúp con cai nghiện được media. Tôi cũng có một chút lưu ý, đó là trước khi áp dụng 3 nguyên lý này, bạn cũng nên có sự chuẩn bị chứ không nên vội vàng thực hiện ngay. Sự chuẩn bị ở đây có thể là việc trao đổi với vợ hoặc chồng mình để tìm sự đồng thuận, là việc bạn trao đổi thẳng thắn với con về ý định của mình, về cả những cái lo lắng, những lý do khiến bạn đi đến quyết định này, cũng như lắng nghe ý kiến của con. Có thể ban đầu con bạn sẽ có những phản ứng không đồng tình, nhưng dần dần khi thoát ra khỏi cái sự phụ thuộc và chủ động trong việc dùng smartphone và các phương tiện media, con bạn sẽ nhận ra rằng đó là một kết quả xứng đáng với những cố gắng và đấu tranh với chính bản thân mình. Bởi ngoại trừ việc cắt dây rốn ra khỏi người mẹ không có đau đớn, thì mọi sự rời bỏ, chia lìa đều không hề dễ dàng. Các bạn thân mến, tôi giả sử rằng bạn nhận thấy 3 nguyên tắc này là hữu ích và đồng thời muốn áp dụng nó. Vậy bạn sẽ nghe lại podcast này bao nhiêu lần? Bạn viết tóm tắt nội dung ra giấy và dán ở nơi mình dễ nhìn thấy nhất, hay còn cách nào khác tốt hơn để ghi nhớ? Giả sử rằng bạn quyết tâm hạn chế thời gian cho con dùng smartphone, TV, game và sẽ đạt được kết quả tích cực như bạn mong muốn trong thời gian là 1 tháng nữa. Khi đó, bạn sẽ nhận thấy những thay đổi gì ở con, ở không khí gia đình? Bạn sẽ cảm thấy như thế nào khi con bạn vui vẻ hơn, tự chủ, tự tin và thậm chí là có kết quả học tập tốt hơn? Các bạn thân mến, nuôi con là một hành trình góp gió thành bão. Và tôi luôn tin rằng mỗi sự thay đổi nhỏ tích cực, đầy mạnh mẽ, kiên định từ bạn sẽ mở ra những cơ hội và đưa đến những kết quả tốt đẹp hơn trong cuộc sống và trong việc dạy con. Hãy giúp tôi chia sẻ podcast này để giúp lan tỏa những giá trị và thông điệp tích cực đến nhiều người hơn nữa. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian lắng nghe và hẹn gặp lại.